Nếu bạn từng xem những đoạn video về người Ấn Độ ăn bốc ở trên mạng thì bạn sẽ nghĩ ngay đến một điều. Thế họ ăn lẩu kiểu gì? Lẩu đang sôi cả 100 độ, chả lẽ họ thò nguyên bàn tay vào mà nhúng? Câu hỏi nghe vui nhưng lại chạm đúng một trong những hiểu lầm lớn nhất về ẩm thực Ấn Độ. Người Việt chúng ta hay gắn Ấn Độ với hình ảnh ăn bốc, nhưng phần lớn lại không biết rằng cái mà gọi là bốc ấy chỉ xuất hiện trong một số món nhất định, thuộc một hệ thống quy tắc cực kỳ rõ ràng. Và khi hiểu đúng rồi bạn sẽ thấy người Ấn ăn lẩu cũng văn minh cực kỳ, chẳng khác gì người Việt, người Trung, người Thái, người Nhật hay là người Hàn. Để trả lời câu hỏi người Ấn Độ ăn bốc vậy ăn lẩu như thế nào thì chúng ta phải kể từ đầu. Người Ấn Độ không hề bốc tất cả mọi món ăn. Họ chỉ dùng tay phải, ngón cái và 2 ngón nữa để xử lý những món khô, dẻo hoặc hơi sền sệt. Ví dụ như là cơm trộn cà ri, những cái loại bánh của họ và những cái món đặc một tí. Bản chất của việc ăn bằng tay trong văn hóa ẩm thực Ấn Độ là kiểm soát được miếng ăn. Cái gì quá nóng, quá loãng, nhỏ giọt hoặc mất kiểm soát thì họ sẽ tránh. Bởi tay phải vừa là công cụ ăn uống, vừa được coi như phần thanh sạch của cơ thể. Vì vậy những món ăn như là nước canh, súp loãng, đồ đang sôi, đồ đang chảy lỏng, nói chung là những món ăn không thuận tiện cho việc sử dụng tay để xử lý thì nó cũng không đi theo quy tắc bàn tay phải. Nếu ta hình dung cảnh người Ấn Độ thò tay vào nồi lẩu để cầm miếng thịt đang sôi sùng sục thì xin thưa, không có cái chuyện đó đâu. Người Ấn Độ bình thường không ai làm như vậy và coi điều đó thậm chí còn là sai văn hóa. Nhưng trước khi nói về việc người Ấn Độ ăn lẩu như thế nào, phải nói thật một điều. Trong văn hóa Ấn Độ truyền thống không hề tồn tại món lẩu được định nghĩa như ở Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản hay là Hàn Quốc. Người Ấn Độ có hàng trăm món cà ri, hàng nghìn biến thể của các món khác. Nhưng cái món theo kiểu ngồi quanh một nồi nước dùng đang sôi, nhúng từng miếng thịt liên tục, thêm tí rau, thêm tí bún thì gần như không có trong lịch sử lâu dài của họ. Có một vài lý do lớn khiến Ấn Độ gần như không sinh ra món lẩu. Ví dụ như là khí hậu thì nóng, ví dụ như là văn hóa của họ chủ yếu ăn bánh, hay là gu ăn những loại thức ăn sền sệt của họ. Hãy nói về khí hậu trước. Ấn Độ là một trong những quốc gia nóng ở trên thế giới, có những vùng nóng đến cả trên 40 độ C vào mùa hè. Trong cái nóng ấy, văn hóa ăn uống tự nhiên nghiêng về những món ăn đương nhiên phải không quá nóng, hoặc nếu nóng cũng chỉ là nóng một tí, kiểu như là cà ri, sệt, đặc và không bốc hơi quá nhiều. Lẩu, nơi nước dùng sôi sùng sục, nơi mà khói bốc nghi ngút, rõ ràng không phù hợp với khí hậu như vậy. Tưởng tượng cả mùa hè mà nồi quanh một cái nồi lẩu sôi cả 100 độ C thì ai mà chịu nổi. Vì thế, lẩu không phải là một món quốc dân, không phải là một món thường thấy ở Ấn Độ, mà chỉ xuất hiện khi ẩm thực nước ngoài tràn ngập vào những thành phố lớn vài chục năm gần đây tại Ấn Độ. Thứ hai đó là người Ấn Độ cũng không hay ăn lẩu vì văn hóa của họ đó là ăn các loại bánh, các loại chấm, các loại bốc. Người Ấn Độ dùng những cái loại bánh làm bữa chính của mình, thêm cả cơm nữa. Họ cũng sử dụng thìa, họ cũng sử dụng dĩa một cách bình thường chứ không phải là không dùng. Những món hợp với bánh là những thứ có độ đặc, độ dày, độ sệt để miết, để quét, để chấm. Trong khi đó, nước lẩu thì lại loãng quá, không chấm được, không gom được bằng tay hay là bằng bánh. Thế là lẩu về cấu trúc không hợp với văn hóa ăn bốc của Ấn Độ. Và lý do nữa nằm ở khẩu vị. Người Ấn Độ vốn quen ăn những món đậm đặc, cay nồng và nhiều gia vị. Một nồi lẩu nước trong kiểu Nhật hoặc lẩu kiểu Việt thực sự có khi lại hơi nhạt đối với họ. Đối với vị giác vốn đã quen với quá nhiều cái loại gia vị, quá nhiều những cái hương vị phức tạp như Ấn Độ. Ngay cả lẩu Thái khi sang Ấn Độ cũng phải điều chỉnh lại cho cay và đậm đà hơn. Vậy tại sao ngày nay ta bắt gặp người Ấn Độ ăn lẩu? Đơn giản vì lẩu bây giờ cũng toàn cầu hóa rồi. Những thành phố lớn như là Mumbai, Delhi, Bangalore hay là những cái thành phố khác có rất nhiều nhà hàng lẩu Thái, lẩu Nhật rồi cả lẩu tứ xuyên. Và điều thú vị là người Ấn Độ ăn lẩu ở đây hoàn toàn giống với người nước ngoài, vẫn dùng muôi, dùng thìa, dùng đũa nếu biết và không hề bốc bằng tay. Khi nồi lẩu đặt trước mặt, họ sẽ xem nó như một món ăn ngoại quốc và ăn theo quy tắc ngoại quốc. Vấn đề ở chỗ, vậy khi ăn lẩu thì họ ăn cụ thể như thế nào? Câu trả lời thì cũng rất đơn giản, họ dùng thìa để húp nước, dùng muôi hoặc là những cái muôi thủng để mà vớt đồ. Nếu nhà hàng có chuẩn bị đũa thì họ cũng thử dùng, còn nếu không quen thì họ chuyển sang dùng dĩa hoặc là muôi. Đồ nhúng sẽ không bao giờ được đưa vào miệng trực tiếp bằng tay vì đó là đồ ướt và quá nóng, nằm ngoài phạm vi thức ăn được phép bốc. Điều thú vị là ngay cả khi ăn cà ri, món vốn được bốc, người Ấn Độ cũng không bốc cà ri ở nhiệt độ cao. Họ đợi cho món ăn nguội xuống mức vừa phải rồi mới dùng tay, bởi tay cần giữ được cảm giác để gom thức ăn một cách tinh tế. Cho nên cái chuyện thò tay vào nồi lẩu đang sôi không chỉ bất hợp lý mà còn trái với văn hóa của họ. Trong thực tế, ăn lẩu quốc tế tại Ấn Độ, họ thường làm một vài bước như thế này. Đầu tiên, họ để nồi lẩu sôi lên và thả đồ vào bằng kẹp hoặc bằng muôi. Sau đó khi mà đồ chín rồi
thì cũng vớt ra bằng muôi, bằng thìa hoặc bằng đũa nếu mà họ biết cách dùng. Cuối cùng vẫn ăn từng miếng giống như cách người Việt ăn đồ ở trong cái bát phở hoặc bát canh, vừa ăn vừa húp vài thìa nước nếu muốn. Điều quan trọng là hoàn toàn không có chuyện bốc đồ từ nồi lẩu bằng tay. Nhưng cũng có một vài trường hợp ngoại lệ thú vị. Trong một số nhà hàng phục vụ món lẩu kiểu Ấn Độ, vốn là món được biến tấu từ lẩu nhưng mang phong cách Ấn Độ. Nồi nước lẩu không phải là nước dùng bình thường mà đây chính là cà ri pha loãng. Người phục vụ sẽ bỏ rau củ, thịt hoặc phô mai vào nồi lẩu cà ri và nấu chung. Khi ăn họ sẽ múc bằng thìa, đôi khi họ sẽ xé một miếng bánh hoặc là roti để chấm vào cái nước cà ri loãng ấy. Điều này khiến nó giống lẩu về mặt hình ảnh, tức là cùng có một cái nồi chung ở giữa bàn, nhưng bản chất thì vẫn là một cái kiểu cà ri dùng chung. Vậy nên lẩu Ấn Độ thật ra cũng không hẳn là lẩu. Ngoài ra Ấn Độ còn có một món rất nổi tiếng trong các chợ đêm được gọi là tawa masala. Đó là món được nấu trên một cái chảo lớn phẳng, thường to như cái mặt bàn. Người ta bỏ thịt, rau, các loại bơ, đủ loại gia vị vào đảo chung, vừa nấu vừa trộn thành một hỗn hợp đặc và thơm nức. Món này thì nhìn giống lẩu khô Trung Quốc vì có sự nấu chung và ăn chung, nhưng cũng không phải là lẩu vì không có nước, không nhúng và không bốc lên hơi nóng nghi ngút. Người ta chỉ việc xé bánh, chấm vào phần sốt ở trên chảo, đúng kiểu văn hóa Ấn Độ. Một điều thú vị nữa đó là họ không có thói quen sử dụng rất nhiều nước dùng như ở Việt Nam. Với người Việt Nam chẳng hạn, nồi lẩu ngon hay không nằm ở nước dùng, còn với người Ấn Độ, phần nước chỉ là phụ, họ quan tâm đến gia vị, độ đậm đặc và độ béo của món ăn hơn. Và nghe thì lạ nhưng nhiều người Ấn mất cảm giác ngon nếu như ăn quá loãng. Vì thế, lẩu vốn dựa trên nền tảng của nước trong gần như không đánh trúng khẩu vị của số đông. Tôn giáo cũng ảnh hưởng đến chuyện ăn chung nồi. Trong văn hóa Ấn Độ, đặc biệt là với Hindu giáo và Kỳ Na giáo, việc thức ăn của mình chạm vào nồi chung có thể là cấm kỵ nếu nồi đó có chứa thịt hoặc một cái loại gì đó mà họ không ăn. Ví dụ người Hindu kiêng thịt bò, người Hồi giáo kiêng thịt lợn, người Kỳ Na giáo kiêng tất cả các loại thịt. Nếu một nồi lẩu có cùng lúc cả bò, cả lợn, cả gà, cả hải sản thì nhiều người sẽ không ăn vì thức ăn đã nhiễm lẫn nhau. Đây cũng là lý do khiến lẩu không phát triển mạnh trong xã hội Ấn Độ. Nhưng dù có những rào cản văn hóa đó, khi lẩu kiểu Nhật, kiểu Hàn, kiểu Thái ở các thành phố lớn du nhập vào Ấn Độ thì họ vẫn cứ dùng. Họ vẫn dùng muôi để húp nước, vẫn dùng những cái muôi thủng khác để vớt nấm từ nồi. Và nếu là lẩu Tứ Xuyên cay nồng, họ thậm chí còn hơi thích hương vị của nó. Vậy nên khi thấy người Ấn Độ ngồi ăn lẩu trong một video quay ở đâu đó thì bạn không cần ngạc nhiên. Đó vẫn là chuyện thường ngày ở một thành phố hiện đại và chắc chắn không ai nhúng tay vào nồi lẩu cả. Một trong những sự thật thú vị hay nhất đó là người Ấn cực kỳ sợ bị bỏng tay. Vì tay phải là công cụ ăn uống chính, nếu tay bị nóng quá hoặc bị mất cảm giác thì sẽ không bốc mà ăn được. Thế nên đồ nóng quá họ không bốc, đồ loãng quá họ không bốc, đồ mềm hoặc dễ rơi họ cũng không bốc. Đây là lý do khi người Ấn ăn lẩu, dù món ăn có ngon đến mấy, họ sẽ luôn dùng muôi hoặc dùng đũa hoặc dùng thìa, không bao giờ chạm tay vào. Cảm ơn các bạn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.